Luật Bảo hiểm xã hội sửa đổi năm 2024 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2025, quy định mới về điều kiện hưởng lương hưu giúp mở rộng cơ hội cho người lao động. Theo đó, người lao động đủ tuổi nghỉ hưu, có thời gian đóng bảo hiểm xã hội từ đủ 15 năm trở lên sẽ được hưởng lương hưu hàng tháng và được cấp thẻ bảo hiểm y tế miễn phí trong suốt quá trình nghỉ hưu. Đây là thay đổi đáng kể so với quy định cũ yêu cầu tối thiểu 20 năm. Người có thời gian đóng bảo hiểm xã hội càng dài, tỷ lệ lương hưu càng cao, tối đa đến 75%. Với lao động nữ, tỷ lệ 45% tương ứng 15 năm đóng, với nam là 45% cho 20 năm, hoặc 40% nếu mới đủ 15 năm. Mỗi năm đóng thêm được cộng thêm từ 1 đến 2%. Với người chưa đủ 15 năm đóng, cần tiếp tục tham gia bảo hiểm xã hội để được hưởng quyền lợi cao hơn. Trường hợp đã đủ tuổi nghỉ hưu nhưng chưa đủ 15 năm đóng, có thể được hưởng trợ cấp hàng tháng từ chính phần bảo hiểm xã hội đã đóng, kèm bảo hiểm y tế miễn phí. Khi qua đời, thân nhân được nhận trợ cấp một lần và mai táng phí nếu đủ điều kiện.